Ta sẽ nắm tay và đi hết cuộc đời này em ơi. Ta sẽ chia mọi buồn đau hay bao ngọt ngào. Hãy khoác lên mình chiếc váy cưới nhỏ xinh này em ơi. Lại đây với anh, mình cùng xây hạnh phúc lâu dài. Đừng lo lắng em ơi, chuyện ngày mai đã có anh rồi. Em chỉ cần luôn nhớ và hướng trái tim về anh. Dù dòng bão ghé qua đây thì sẽ có anh luôn đứng lại và dẹp hết ưu phiền xung quanh em để mang đến những điều tuyệt vời. Bờ vai anh đấy, dựa vào đi nếu em đang buồn. Điều hạnh phúc nhất với anh giờ là được nhìn em cười. Và anh muốn thấy từng nỗi buồn của em với dần. Lại đây với anh đi em, mình xây hạnh phúc lâu dài. Ta sẽ nắm tay và đi hết cuộc đời này em ơi. Ta sẽ chia mọi buồn đau hay bao ngọt ngào. Hãy khoác lên mình chiếc váy cưới nhỏ xinh này em ơi. Lại đây với anh, mình cùng xây hạnh phúc lâu dài. Buồn phiền lo lắng trước kia để anh giữ dùm. Dù dòng bão ghé qua đây thì sẽ có anh luôn đứng lại và dẹp hết ưu phiền xung quanh em để mang đến những điều tuyệt vời. Bờ vai anh đấy, dựa vào đi nếu em đang buồn. Điều hạnh phúc nhất với anh giờ là được nhìn em cười. Và anh muốn thấy từng nỗi buồn của em với dần. Lại đây với anh đi em, mình xây hạnh phúc lâu dài. Ta sẽ nắm tay và đi hết cuộc đời này em ơi. Ta sẽ chia mọi buồn đau hay bao ngọt ngào. Hãy khoác lên mình chiếc váy cưới nhỏ xinh này em ơi. Lại đây với anh, mình cùng xây hạnh phúc lâu dài. Xuân để yêu mình em, có bàn tay chở che và ôm lấy em mỗi khi đau về. Hỏi em rằng một ngày không anh em có nhớ không? Em có biết rằng nếu như trên đời một ngàn chim hàng để thành điều ước, anh ước đôi ta sẽ như cây lá không lìa nhau. Nhìn cái chim tụi bay với gió gọi tên nhau.
phương xa nào, anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau xuống kiếm vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó trắng sáng dần. Chỉ cần ta có nhau suốt đời. Bạn tình ơi, sông vỗ bên bờ anh mây nhẹ nhàng. Bạn tình ơi, bạn tình ơi, sưởi ấm trong nắng chan hòa. Gió nhẹ buốt cao thoáng đâu đằng tiếng ai mang hò. Bạn tình ơi, sẽ không nhà xa. Vạn dặm xa cách muôn trùng thiên lý cũng không lung lay được lý trí. Hẹn gặp lại nhau một ngày tương lai khi mà khổ tận chỉ còn cam lay. Đường về phủ lối là ánh sương mai, ta cùng thức dậy đón nắng vương vai. Thuyền ta trên sông dài, ngày tháng trong gai ta không ngại. Tình duyên không lỡ không mờ phai, hẹn thề son sắt một bờ vai. Chân trời mà ta bước tới hữu duyên thiên ý đã nắm trong tay tình giấc chim bao chân triệu tình nồng ta sẽ uống mãi mà vẫn không say. Thương anh bụi đời phân phiêu ngày đêm suy tư khắc khỏi. Phận nữ nhi đêm lòng thương mến thì nguyện một đời nhất mãi. Sông gió thì có là bao, quan trọng là khó. Liệu có cùng nhau đâu cần sâu đó phải có lòng cao. Chỉ cần sống mà ngẩng đầu cao. Và như cành hoa khoe sắc không anh bỗng hóa hồng phai. Ngày có anh là ngày nắng đẹp nhân sang thành chốn bồng lai. Và như cành hoa khoe sắc không anh bỗng hóa hồng phai. Ngày có nhau sẽ là ngày nắng đẹp ta cùng đến chốn bồng lai. Tiếng chim tụi tụi bay với gió gọi tên nhau dù có nơi phương xa nào. Anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau xuống kiếm vượt qua bao. Chim chủ tung bay với gió gọi tên nhau dù có nơi phương xa nào. Anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau xuống kiếm vượt qua bao buồn lo hiểm nghi gian khó tránh sáng dần. Chỉ cần ta có nhau suốt đời. Câu nói chưa kịp nghĩ tới chờ xuân kia sang yêu thương ghé ngang buông lời cho anh mang nụ cười đang buông đem vào trong dòng thơ cho bay giữa giấc mơ.
vương trên mấy ngàn. Dù hạnh phúc ba nơi chỉ còn có em thôi, ngày mai sẽ xưa qua. Đưa câu hát tới dù ta tiếng đàn, nhặt gom ấm áp vương trên mấy ngàn. Dù hạnh phúc ba nơi chỉ còn có em thôi, em là gió xưa long lanh ta đã mà.
cao cao. Bàn nguyệt ở xa xa xa, tơ hồng đang nối tình duyên đôi ta. Thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lên xe hoa. Thương em nấn na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân, là ngày hai đứa đem duyên bên nhau. Nó đậu cành qua mái vàng, mái vàng đón mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông tơ sẽ nói duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chỉ hồng. Chỉ hồng theo phụng theo lông, theo màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông tơ ông sẽ duyên ta, mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Hai bên đàn gái đàn trai mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mắm trầu mắm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng. Ý à là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Quán bà quán bá, quan viên ngân ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã ước ao, ước cho chúng mình sớm chiều bên nhau. Thương em anh có miếng trầu cây, mong em giữ lấy nỗi giấy tờ hồng. Giấy tờ hồng anh thương anh nối, giấy tờ hồng sẽ mối đường duyên. Cô dâu xinh quá là xinh, bên chú dê hiền thấy mà xứng đôi. Đẹp trai anh nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mắm trầu mắm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng. Ý à là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui.
đám cưới rộn ràng, nhà ai à rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng, chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã thì tiến hành chương trình lễ, cho phép tôi phát biểu vài lời nhé. Kính thưa quý vị tộc trẻ gái, kính mến hai cháu, cháu Trần Minh Đan, con Kiều Nam của ông bà Trần Hoàng Nam và Phạm Hồng Thu, ngụ ấp Tân Thành, xã Tân Diện, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Và cháu Bùi Cẩm Nhung, con trưởng nữ của ông bà Bùi Thanh Giang và Trần Thị Màu, ngụ khóm 4, thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Thưa quý vị thân tộc hai họ, hai cháu Minh Đan và Cẩm Nhung, sau một thời gian dài quen biết và tìm hiểu nhau, hai cháu đã đem lòng yêu thương nhau. Sau khi thưa cùng cha mẹ hai bên, được sự đồng ý của cha mẹ hai bên cho hai cháu nên nghĩa vợ chồng. Và hai gia đình của chúng ta đã thống nhất chọn ngày hôm nay là ngày 12 tháng 7 năm 2020, nhằm ngày 22 tháng 5 năm Canh Tí là ngày lành tháng tốt để cử hành hôn lễ cho hai cháu. Đó là lý do mà quý vị thân tộc hai họ chúng ta có mặt ngày hôm nay. Thưa quý vị, hôm nay đến đây chung dự và chứng kiến hôn lễ của hai cháu, cho phép tôi được trân trọng giới thiệu về phía thân tộc của họ nhà trai. Hiện nay có mặt và chung dự thì họ nhà trai chúng tôi có cô ba của chú rể, có thím út, có dì dượng hai, cậu mợ tư, mẹ và một số người thân trong họ tộc. Đó là những người thân trong tộc xin phép giới thiệu để tộc nhà gái chúng ta biết, làm quen và trò chuyện nha. Cho đặt hoa tay đi. Và hôm nay đến đây trình lễ thì tộc nhà trai chúng tôi mang sang tất cả 8 mâm, trong đó có một mâm lễ, còn lại 6 mâm phẩm vật gồm trà, rượu, bánh, trái cây, trước để tộc nhà gái dâng lên cúng gia tiên, sau để làm quà chiêu đãi láng giềng cùng quan viên hai họ. Và trong lễ cũng có một đôi liễn báo hỷ. Nếu được chấp nhận những phần lễ vật này, xin phép tộc nhà gái cho họ nhà trai chúng tôi được phép dán đôi liễn báo hỷ ở phía trước cửa nhà nha. Xin ý kiến đại diện của họ nhà gái ạ. Dạ, kính thưa thân tộc nội ngoại hai bên, thì hôm nay được sự thống nhất của hai gia đình, đó là thân tộc đến họ nhà, thân tộc họ nhà trai đến họ nhà gái đem đến 8 mâm, trong đó có mâm lễ, mâm lộc và 6 mâm quà. Cho phần lễ lộc thì cho tân lang và tân nương tiến hành nghi thức lễ, còn phần quà thì đem đến trước tiên dâng lên cúng tổ tiên, sau mời họ dùng lễ thảo để mừng hạnh phúc cho cháu. Và thân tộc họ nhà trai xin kính trình với thân tộc họ nhà gái có bùa liễn dán trước gia môn, thì họ nhà trai xin phép thân tộc họ nhà gái cho họ nhà trai dán liễn bộ liễn trước gia môn, thì cái này được sự thống nhất của gia đình chấp nhận cái nghi thức lễ lộc của họ nhà trai mang sang, thì xin trân trọng kính mời thực hiện tiếp. Mời hai gia đình xưa gia chúng ta trở về vị trí. Phần trình lễ đã xong, sau khi nghi thức lễ hợp cẩn cho hai cháu tại gia tiên nhà gái hoàn tất, thì xin phép với họ nhà gái cho họ nhà trai chúng tôi làm lễ cưới gia tiên và cho đôi tân hôn bái đường, và cho họ nhà trai chúng tôi thỉnh họ và rước dâu nha. Và ngay giờ này xin nhường lại phần điều khiển nghi thức lễ của họ nhà gái cho đại diện họ nhà gái. Xin mời. Chương trình nghi thức lễ sẽ được tiến hành. Và chúng tôi cũng xin loan tin đến toàn thể quý vị khách quý cùng quan viên hay họ, chương trình ra mắt quan khách và chính quyền địa phương sở tại nơi đây. Thì phần đó hôm qua gia đình đã mở tiệc chiêu đãi, phần đó đã xong, chúng tôi bỏ qua nghi thức cái mở phần chào quan khách, thì còn các nghi thức còn lại chúng tôi sẽ tiến hành. Đó là nguyện hương đăng trước dựng lên, xin trân trọng kính mời. Bài chứng kiến đồ cho hai cháu được trọn đời hạnh phúc bên nhau, để cầu nguyện cho xuôi gia từ đời bền vững. Đã từ lâu lắm rồi, có những điều anh chưa thể nói. Bao năm tháng chờ đợi
để ngày hôm nay mới có cơ hội. Em làm vợ anh nhé, để làm mẹ con anh sau này. Em làm vợ anh nhé, về để làm con dâu ngoan của mẹ. Vì anh sẽ yêu em hơn tất cả những gì mà anh đang có. Dù là sông có cạn hay là núi đá mòn, thì trọn con tim anh sẽ không đổi thay. Vì anh sẽ yêu em hơn tất cả những gì mà anh đã nói. Chỉ cần ngay lúc này em gật đầu đồng ý thôi, còn mọi thứ hãy cứ để mình anh lo. Mình cưới nhau đi nhé em. Hạnh phúc bên nhau, hai cháu thực hiện nghi thức lễ, hai cháu nghiêm. Một tùng can trưởng thị hữu nghiêng lưu, cây có cội nước có nguồn, cây có cội đâm chồi nảy lá, nước có nguồn của khắp gian sông. Làm người hai hai cháu cúi đầu. Trời, xin mời hai cháu hướng về phía trước từ đường. Và kính thưa thành đạo thì em cháu cũng xin phép cái kia. Đã từ lâu lắm rồi, có những điều anh chưa thể. Hai cháu xảy ra để bao năm tháng chờ đợi. Trôi trôi qua cầu, qua cống, qua sông, cùng lượt sóng gió trở về gia đình, đem đến tình cảm của mình để chúc mừng cho hai cháu được trọn đời hạnh phúc bên nhau. Chúc cho xuôi gia được đời đời bình dựng. Cho phép ban tổ chức chương trình chúng tôi xin trân trọng kính mời Tăng Lan và Tăng Đương cùng hướng về. Hôm nay có hai lời chào. Lời chào thứ nhất, hai cháu hướng về bằng tập cúi đầu. Lời chào thứ hai, hai cháu cúi đầu. Và xin mời quý thành tập chúc mừng cho hai cháu một tràng pháo tay rất đông vui cho ba. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Ngày xưa tiếng pháo đeo vang, giờ hạnh phúc nhất hai cháu cũng đã đến, thì cho phép ban tổ chức chương trình chúng tôi xin trân trọng kính mời hai cháu chào chung quý vị một hai lời chào thôi nha. Lời chào thứ nhất, hai cháu cúi đầu. Lời chào thứ nhất, thứ hai, hai cháu cúi đầu. Giờ xin mời quý thành tập chúc mừng hai cháu một tràng pháo tay nữa. Và đây là ly rượu chúc cho hai cháu được hạnh phúc trọn đời, thì cho phép ban. Còn có gì thì có gì thông cảm. Rồi. Mong rằng cô bác thân tộc đồng ngoại hai bên cũng thông cảm giùm cho cháu. Và nếu mà cái phần quà mà để tặng cho cô dâu và chú rể của thân tộc dòng họ nếu có thì chúng ta tặng. Hôm nay con lớn lên anh dốc lên hình, ngày con bước vào ngưỡng cửa lầu hạnh phúc, ly rượu hồng ngày con đi lấy chồng. Ly rượu hồng ngày con đi lấy vợ, cho phép con vợ chồng con kính dâng kính chúc cha mẹ hai lệ để cầu nguyện cho cha mẹ được vạn sự như ý. Hai con hướng về cha mẹ. Lệ thứ nhất cúi đầu. Lệ thứ hai hai cháu cúi đầu. Và xin mời quý thành tộc chúc mừng cho hai cháu lòng hiếu thảo một tràng pháo tay ạ. Rồi xin mời hai cháu dâng rượu cho hai người mẹ của mình. Cô dâu dâng cho mẹ chồng, chú rể dâng cho mẹ vợ. Và xin mời hai bà xui cùng ly. Rượu kết xui đậm đà tình nghĩa, cha mẹ chúc hai con rể thảo dâu hiền, sống cho tròn nghĩa đẹp duyên. Cha mẹ chúc cúc rượu mừng cho con rất tuyệt vời. Hai ly rượu quá đầy, cảm ơn. Từ bao đời nay, trong phong tục của người Việt Nam, miếng cầu luôn đi đầu câu chuyện. Đối với câu chuyện cả đời của một người cũng vậy, không thể thiếu được khay cầu cao. Người xưa cho rằng, cây cao có thân tròn, chắc, đứng thẳng là biểu tượng của người con trai. Còn lá cầu hình tam giác bầu bỉnh, xòe ngang trên mặt đất là biểu tượng của người con gái. Dây cầu leo quấn quýt quanh thân cao
cũng là biểu tượng cho tình yêu bền chặt. Trầu cau ăn với một chút vôi thì tạo được một màu đỏ hồng như màu son. Màu đỏ biểu tượng cho sự chung thủy. Thầy gia tiên nhà gái, chỉ còn một chút nữa thôi thì tộc nhà trai chúng tôi xin phép làm lễ cưới đường và thỉnh họ rước dâu. Thì ngay giờ này thì xin mời đôi tân hôn bước vào bên trong trang lễ phục và bưng mâm trầu lễ. Và các cháu ở nhà gái đã chuẩn bị thức lễ hợp cảnh cho hai cháu tại gia tiên nhà gái. Và họ nhà gái đã dành cho họ nhà trai chúng tôi mọi sự ưu ái. Những tình cảm cao đẹp này chúng tôi không thể nào quên. Thanh nhân xin mạn phép thay lời tộc nhà trai xin ghi nhận và cảm ơn những tình cảm cao quý này. Và kính chúc các vị cao niên trong tộc của họ nhà gái là sống lâu trăm tuổi. Kính chúc quý vị thân tộc hai họ hai gia đình chúng ta dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin cảm ơn rất nhiều. Và trưởng thành và lập thành gia thất trước khi về nhà chồng, để tỏ lòng trân trọng và biết ơn đến những người đã khuất, hai cháu nghiêm trang trước bàn thờ gia tiên kính lễ bằng bốn lễ cúi đầu nha. Hai cháu chuẩn bị lễ cúi đầu lần thứ nhất, lễ cúi đầu lần thứ hai, lễ cúi đầu lần thứ ba, lễ cúi đầu lần thứ tư. Thôi, hai cháu đối diện, hai cháu hướng về thân tộc. Kính thưa quý vị thân tộc hai họ kính mến, trong ngày trọng đại của hai cháu Minh Đan và Cẩm Nhung, trước sự chứng kiến đông đảo của quý vị thân tộc hai họ, đó là niềm vui, niềm vinh hạnh to lớn của hai gia đình. Để tỏ lòng trân trọng và thay cho lời cảm ơn của đôi tân hôn, xin tất cả quý vị thân tộc có mặt vui lòng nhận cho hai cháu bằng hai lễ chào cúi đầu nha. Hai cháu chuẩn bị hướng về thân tộc, lễ chào cúi đầu lần thứ nhất, lễ chào cúi đầu lần thứ hai. Thân vật kính chúc tất cả quý vị một lần nữa dồi dào sức khỏe, hạnh phúc thật nhiều. Con xin cảm ơn. Nghi thức trên đây là khép lại. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đây những dàn trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây những
nguyện cầu ta hạnh phúc bền lâu. Chào nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Trong đồng lòng ta càng dính đông, mùi
con gái cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắt quý trọng. Để kính thưa quý vị và các bạn học kính lên, như thân nhân lại giới thiệu không quên ngày bạn. Thì hôm nay là ngày tân hôn của Minh Lan và Cẩm Nhung. Trước sự ý kiến đồng đạo của thân tộc hai gia đình chúng ta, đó là niềm vui và niềm chiến thắng to lớn của hai gia đình. Và ngay giờ này cũng đang trong giờ lành để xin phép với thân tộc hai họ để chúng ta tiến hành để học cảnh hai cháu tại gia tiên nhà trai nha. Hai con người ở đây cũng xin kính thỉnh hương lên các cụ về hộ độ và chúc hạnh phúc cho hai cháu. Tỏ lòng trân trọng và biết ơn đến những người đã bước. Hai cháu nghiêm trang đến bàn thờ gia tiên, biết lễ bằng bốn lễ cúi đầu nha. Hai cháu chỉ biết lễ cúi đầu là thứ nhất, lễ cúi đầu là thứ hai, lễ cúi đầu là thứ ba, lễ cúi đầu là thứ tư. Thôi hai cháu xem mặt về đâu. Để tỏ lòng trân trọng và biết ơn sự có mặt của quý vị thân cầu, xin quý vị thân cầu có mặt hãy nhận cho hai cháu đôi tay hôn và hai lễ chào cúi đầu nha. Hai cháu chỉ biết hướng về thân cầu. Lễ chào cúi đầu là thứ nhất, lễ chào cúi đầu là thứ hai. Thôi, và theo tập tục truyền thống của ông bà ta, khi đôi tay hôn là lễ ra mắt thân tộc sẽ có tiếng rượu mời. Hôm nay chúng ta làm lễ hợp cảnh cho hai cháu đại gia tiên nhà trai. Xin phép quý vị cho chúng tôi kính lễ tộc nhà trai trước nhé. Chào bà ngoại một bé thôi. Cô dâu mời bà ngoại đi thôi. Và nhân cũng xin phép một điều ngoại. Và xin đến nhìn mọi người nhé. Sau khi thân tộc của chúng ta sau khi nên đọc chúng ta được con lên ngon mời rượu, nếu đấy là chúc tốt lành và có quà lưu niệm thì cũng nên chúc tốt lành và tặng quà lưu niệm sau khi được đôi tên hôn mời rượu nha. Mời mời chúc tốt lành cho hai cháu ạ. Con chúc cho hai cháu được hạnh phúc trăm năm. Vâng, cảm ơn lời chúc tốt lành của bà ngoại. Kính mời bà ngoại trở về vị trí an toàn. Tôi vô kiên rượu. Mời cô ba chú cùng đi nha. Uống chăm chăm luôn. Xin mời uống rượu của mừng của hai tháng. Mời cô ba với chú mới chú tốt lành thì xin mời. Cô ba chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Vâng, cái mời chú mời đi thôi. Mời dì dựng một ly nha. Các bạn uống chăm chăm luôn. Chăm luôn. Uống lịch từ gắn. Để nó nghe điện thoại nghe. Dạ. Xin mời đồng hồi. Xin mời hiểu biết non cao. Nuôi con thì mới biết được con lao của mẫu tử. Và con lao của mẫu tử là ví như trời biển. Vì sao như trời biển? Vì trời và biển là cái gì đó to lớn lắm. Cho nên con ơn của cha mẹ rất là to lớn. Ngày hôm nay, hai cháu đã được cha mẹ nuôi dạy trưởng thành và lập thành gia tích. Để tỏ lòng trân trọng và biết ơn đến sinh thành, hai cháu nghiêm trang những gì nè. Hai cháu có một lễ cúi đầu. Thôi, cứ để bưng dĩa rượu lên con. Cô dâu hai tay kính mời mẹ thôi. Dạ, kính mời dì ba có phát biểu gì trước tốt lành hai con không? Chúc cho hai con được sống cho mong hạnh phúc. Hai lời hai cháu cho mời dì ba. Rồi con cô dâu cô bưng chúc mời khoai ba trị bộ. Rồi cho xin hình ảnh đẹp đấy nha. Đây bộ cháu chỉ có xong lên thôi. Nhưng qua tình dụng này rồi thì từ đây và mãi mãi về sau các cháu đã có tứ thân phụ mẫu rồi. Và thân ngọt tình dụng chúng ta trần và bùi sẽ kết cả tình hôn gia đời đời nha. Xin quý vị chúc mừng hai gia đình chúng ta bằng trọng tay thân trọng nhiều nha. Còn thế chúng ta xin mời hai đầu xuân bắt tay từ nghĩa nha. Chúc mừng đời gia tiên. Thế quý vị vui lòng ngồi tại chỗ để cho đôi tay hôn đến tại nơi tiếng rượu mời nha. Tôi coi cái rượu mời cứ để trên rượu mời. Có rượu đây không có rượu đây cứ để trên rượu mời. Mời hai bà dì một ly nha. Không lấy mắm.
Rồi dân chủ mời hai bà đi con. Rồi mời bà dì và vợ cùng đi. Rồi đem chung lại. Ngồi lại. Chúng tôi rất hạnh phúc. Mời đi con. Bây giờ con chào ông Dược trước phần lễ đi con. Rồi mời ông Dược đi. Rồi mời hai ông cậu ta. Rồi ông Dược một chút đây con. Rồi ông Dược cũng đi. Rồi đó. Thôi hai con trở lại phía đằng đây cũng đã xếp hết chỉ còn một chút nữa con thì hai cháu sẽ làm lễ bái gia tiên rồi chào các con. Thế thì trước khi các cháu làm lễ bái gia tiên xin mời đại diện nhà gái chúng ta phát biểu để bắt đầu lần thứ ba để bắt đầu lần thứ tư. Rồi hai con quay mặt đối diện nhau, hai con hướng về thành đồng, hai con có hai lễ chào thành đồng, lễ thứ nhất lễ thứ hai bắt đầu. Kính thưa quý vị, nghi thức tuần lễ Phật cảnh cho lễ tân hôn tại gia đình ngày nay đến đây là khép lại. Một lần nữa, nhân xin mặt phép thay lời cầu nguyện đây. Kính chúc quý vị thân cầu họ nhà gái chúng ta, nhất là các cụ cao niên trong cộng, nhiều giờ sức khỏe, sống lâu trong tuổi. Và kính chúc thân cầu hai họ hai gia đình chúng ta là được nhiều giờ sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Và chúc cho tình con gia của hai gia đình chúng ta đời đời. Đặc biệt là chúc cho quê hương Minh Lan Cẩm Dung trong năm tình viên mãn trọn đời nghĩa phu thê nhé. Vâng, xin cảm ơn thầy. Chúng ta có tay chắc mừng. Và như cũng thay lời cho tàu của họ và đơn vị nghi thức đến đây là khép lại. Đi qua bao nhiêu khó khăn, đi qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trên trời cao, tiếng hát em đầy say ngất ngây bao người khiến anh lòng đắm say. Chàng nắm tay em trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương như không xa rời nhau. Tiếng nói yêu em anh mãi yêu muôn đời, mãi trao tình thắm nồng. Câu ước thề nên duyên, em nguyện yêu có anh. Mong ông trời minh chứng, chứng cho tình yêu chúng mình. Nguyện một lòng yêu anh mà thôi, trọn cuộc đời không xa rời nhau. Cùng nhau mình tay nắm tay, đến muôn ngàn kiếp sau. Ngàn khúc ca vui từng bừng pháo hoa, đám cưới đôi ta vui xuân sao như mùa xuân. Chiếc nhẫn vòng tay đã kết duyên cao trầu, mãi như tình yêu đầu. Lòng đắm say. Chàng nắm tay em trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương như không xa rời nhau. Tiếng nói yêu em anh mãi yêu muôn đời, mãi trao tình thắm nồng. Câu ước thề nên duyên, em nguyện yêu có anh. Mong ông trời minh chứng, cho tình yêu chúng mình. Nguyện một lòng yêu anh mà thôi, trọn cuộc đời không xa rời nhau. Cùng nhau mình tay nắm tay, đến muôn ngàn kiếp sau. Ngàn khúc ca vui từng bừng pháo hoa, đám cưới đôi ta vui xuân sao như mùa xuân. Chiếc nhẫn vòng tay đã kết duyên cao trầu, mãi như tình yêu đầu. Chiếc nhẫn vòng tay đã kết duyên cao trầu, ngàn đời yêu nhau thắm nồng. Mãi trôi theo hình dung kia, nụ cười xinh bờ môi con dáng em yêu kiều. Trong bông hoa sắc này giữ mãi cho riêng mình em thôi. Lời yêu thương có đơn phương với em không? Trái tim này đã lỡ yêu em từ bao lâu? Người con gái dịu dàng như những cánh hoa hồng. Liệu rằng anh biết tình mình muốn nói nhớ em được không em? Chờ hỏi dòng dẫu bao lâu cũng không sao. Quý An ơi xin nghe tuyệt vời, muốn theo em đi đến chân trời. Lắng nghe tim bồi hồi ngày đêm nhớ thương em, đến nơi nào anh sẽ gặp nàng. Quý An ơi xin
vàng. Mỹ nhân ở trên trần gian ngã ngủ, bao lầm than khốn khổ vì những tình tan nặng cũ. Gặp nhau là thiên duyên, tiền định đã làm hai ta vấn vương. Nàng thiên tàng biết ca biết làm tiếng ta chấn thương, vì chốc thương chốc nhớ nên muốn theo nàng mãi về sau. Nụ cười cả ánh mắt khiến ta lại càng muốn kề nhau. Dẫu mai sau có bóng nàng mỹ nữ sắc hoa gọi mời, thì nàng ơi ta sẽ luôn ở bên em trọn đời. Vì... We'll be right back.
nợ như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa về nơi dấu quê thiện chẳng qua. Đi đông dài sợ ngắm
rồi biết không. Cùng một nhịp thì những cặp tình nhân luôn mong muốn tìm được cho mình một bến bờ hạnh phúc, và bến bờ hạnh phúc đó chính là ngày hôm nay. Và ngay bây giờ cũng không để quý vị phải chờ đợi lâu thêm nữa, xin kính mời toàn thể quý vị cùng hướng mắt về phía bên trên sân khấu hạnh phúc để cùng chào đón đôi tân lang và tân gia nhân đẹp nhất, hạnh phúc nhất, rạng ngời nhất trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Xin mời chú rể Trần Minh Đan và cô dâu Bùi Cẩm Nhung cùng bước lên phía bên trên sân khấu hạnh phúc ạ. Tay họ đang cùng người theo đi những bước chân đầu tiên thật tự tin và vững chắc, vì họ luôn tin tưởng một điều rằng tình yêu là một sức mạnh diệu kỳ và luôn tạo nên những điều thiết thực hiện hữu trên cõi đời này. Hạnh phúc chúng ta chính là chú rể Minh Đăng và cô dâu Cẩm Nhung. Ngay bây giờ con xin kính mời toàn thể quý vị hãy dành một tràng pháo tay chào đón thật là nồng nhiệt đi ạ. Xin mời quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và là người cũng xin được thay mặt cho đôi tân hôn xin gửi đến toàn thể quý vị một lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất. Cảm ơn toàn thể quý vị đã không ngại đường xá xa xôi dành một khoảng thời gian quý báu nhất của mình đến đây cùng chung vui buổi tiệc với gia đình. Và bây giờ thì cũng xin mời hai bạn cùng làm một lễ cúi đầu nhé ạ. Xin mời quý vị rất nhiều. Kính thưa toàn thể quý vị, và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chiêm ngưỡng những hình ảnh đẹp trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay với nghi thức đầu tiên, đó là cô dâu và chú rể của chúng ta sẽ cùng nhau rót rượu hồng. Xin mời hai bạn cùng đến bàn tiệc của cùng. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên anh.
phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời. Trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Và chúng ta sẽ cùng chia hưởng hình ảnh đẹp tiếp theo. Đó là cô dâu và chú rể của chúng ta sẽ cùng nhau. Và xin mời quý vị cùng lên với đôi bông hồng của chúng ta, bắt đầu không ạ? À? Xin mời ạ. 1, 2, 3, go! Xin mời quý vị rất nhiều ạ. Và kính thưa toàn thể quý vị, tình yêu là bởi tình thương. Duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào. Ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Lớn nhỉ? Lớn nữa có đâu không ạ? Vâng, xin mời quý vị rất nhiều. Và nghi thức cắt bánh hạnh phúc cũng đã khép lại nghi thức lễ thành hôn trong buổi tiệc tối ngày hôm nay. Một lần nữa xin cảm ơn sự chú ý của toàn thể quý vị, cũng như xin cảm ơn sự hợp tác của hai bạn rất nhiều. Và ngay bây giờ xin chào trả cô dâu và chú rể trở về lại với vòng tay yêu thương của toàn thể quý vị quan khách ạ. À. Xin mời. Thức không tin ngủ mê bao ngày, thật bối rối mỗi khi em yêu hơn.
hơn rồi. Và ngày em đến, dù tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim anh tôi vẫn lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường. Nụ hôn bất ngờ, cho nhau ánh mắt mộng mơ. Một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thật mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Quý vị cùng nghe qua tiếng hát của bạn Khang ạ.